Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu nhà cô bác, anh chị và các bạn đang còn gạo, hãy cùng vào bếp làm với Hana một món bánh hấp mềm ngon như bánh cuốn. Bánh được tạo hình theo kiểu bánh trung thu với lớp vỏ bên ngoài mềm, phần nhân bên trong thì đậm đà để nguội bánh không bị cứng. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị 300g gạo dẻo. Sau đó, vo thật sạch. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ vo gạo cho tới khi thấy nước trong để giúp bánh được trắng đẹp hơn. Để ráo gạo, tiếp theo, mình sẽ nấu 250ml nước cho tới khi nước sôi. Khi nước sôi thì mình tắt bếp, cho hết phần nước này vào gạo và khuấy đều, để nắp lại, ngâm ít nhất là 4 tiếng hoặc là mình để qua đêm. Phần gạo này Hana đã để qua một đêm. Sáng hôm sau cho vào cối xay sinh tố, xay mịn. Nếu mà mình lượt qua rây, bột gạo chưa được mịn thì mình tiếp tục cho trở lại máy và xay thêm một lần nữa, giúp cho bột được mịn màng hơn. Sau khi xay xong, lượt bột qua rây và để qua một bên. Tiếp theo, cho một cái nồi nhỏ lên bếp, cho vào nồi 250ml nước, 1/4 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu ăn. Nấu cho tới khi phần nước này sôi lăn tăn. Cô bác, anh chị và các bạn mình dùng nồi chống dính, khi khuấy bột sẽ dễ dàng hơn. Khi nước bắt đầu sôi thì khuấy đều bột gạo lên. Phần bột này cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần, mình chia khoảng 5 tới 6 lần. Khi cho bột vào, mình khuấy đều bột và nước xong mới tiếp tục cho phần khác. Mỗi lần khuấy như vậy khoảng 30 giây là được. Tổng cộng thời gian khuấy bột này của Hana khoảng 3 phút ở lửa vừa. Sau 3 phút trộn đều tất cả bột xong, mình sẽ đảo bột từ dưới lên thêm 2 phút nữa. Bột đạt là không quá ướt, cũng không quá khô. Khi mình vo viên vô tay, phần bột không bị chảy xệ. Sau 2 phút, mình tắt bếp. Thoa một ít dầu ăn chống dính vào tô, cho bột vào. Lúc này, bột còn rất nóng, nên mình sẽ dùng cái phới dẹp, trộn đều bột thêm 1 phút nữa, giúp cho bột được mịn màng hơn. Sau 1 phút, mình rây vào 60g bột năng, giúp cho bột bánh có độ dai nhẹ và trộn đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn đừng rây vào một lần, mình cho làm 2 lần. Trộn xong, mình mới tiếp tục cho phần còn lại. Khi bột đã bớt nóng, mình có thể dùng tay để nhồi cho hỗn hợp bột được dẻo mịn. Với lượng gạo 300g thì 60g bột năng là vừa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình cho bột năng nhiều quá thì phần bột bánh sẽ mềm, không được sắc nét khi mình nhấn khuôn. Hoặc ngược lại, nếu mà bột năng ít quá,
phần bột gạo cứng, bánh sau khi làm xong không có độ mềm. Bột sau khi nhồi xong, mình đậy lại để qua một bên cho bột nở. Tiếp theo, Ly chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 20g nấm mèo khô. Sau khi ngâm nước ấm khoảng 10 phút cho nấm mềm thì mình rửa sạch và cắt nhỏ. Đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm phi thơm. Cho hết phần nấm mèo cắt nhỏ vào, xào khoảng 2 phút. Xào nấm trước giúp cho phần nhân được thơm ngon hơn và ăn không bị hôi mùi nấm. Sau 2 phút mình tắt bếp và để cho phần nấm này nguội bớt trước khi trộn vào thịt. Thịt thì Hana sử dụng 300g thịt xay cho vào tô. Cho hết phần nấm mèo vào. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê tiêu giã hơi nát. Mình làm tiêu hơi nát thì sẽ ngon hơn là tiêu xay. Sau đó trộn đều lên. Thêm vào 20g hành lá cắt nhỏ trộn đều. Để giúp cho phần nhân luôn giữ độ ẩm và ngon hơn thì thêm 1 muỗng canh dầu ăn trộn đều. Sau đó mình sẽ chia phần nhân này làm 16 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 28g. Sau khi chia nhân xong, mình sẽ nhồi sơ phần bột lại và cũng chia 16 phần, mỗi phần khoảng 50g. Vì bột hơi mềm nên khi vo tròn viên bột xong, cô bác anh chị và các bạn nhớ áo bên ngoài một lớp mỏng bột năng để chống dính. Để tạo hình bánh, mình sẽ chuẩn bị sẵn một miếng giấy nến có kích thước bằng với khuôn bánh trung thu. Bánh trung thu của Hana mỗi khuôn có đường kính khoảng 8cm, chiều cao khoảng 2,5cm. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm nhỏ hơn, mình nhớ chia bột lại và chia nhân lại. Làm bánh mỏng, bánh sẽ ngon hơn là mình làm bánh dày. Dàn mỏng từng viên bột ra, cho nhân vào chén giữa và gói lại. Để giúp cho bột bánh được lấy ra khuôn một cách dễ dàng thì áo bên ngoài một lớp bột năng. Cô bác anh chị và các bạn mình đừng áo dày quá. Khi áo bột năng xong, mình dùng tay phủi bớt phần bột bên ngoài mới cho vào khuôn. Vì nếu mà mình cho vào khuôn liền, mặt bánh dính như bột, bánh sẽ không được sắc nét sau khi hấp xong. Dùng tay ấn nhẹ phần bột bánh xuống dưới khuôn và tiếp tục làm như vậy với 3 khuôn còn lại. Lúc này YouTube có thêm phần cho điểm. Nếu cô bác anh chị và các bạn nhìn dưới clip thấy chữ HIBE, mình nhấn vào và cho điểm giúp kênh Hana được tiếp cận được nhiều người. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Nếu cô bác anh chị và các bạn chống dính kỹ thì sau khi làm xong chỉ cần lật ngược khuôn lại, gõ nhẹ phần bột bánh, rất là dễ dàng để lấy ra. Vì bột hơi mềm nên mình tránh chạm vào bánh nhiều quá, làm cho bánh bị biến dạng không còn nét ban đầu. Trong lúc tạo hình, cô bác anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, cho bánh lên xửng hấp ở lửa vừa 12 phút. Trong 12 phút, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp xả hơi từ 3 tới 4 lần, giúp cho mặt bánh không bị biến dạng. Sau 12 phút, mình dỡ nắp ra hoàn toàn, quét lên mặt bánh một lớp dầu, giúp cho phần bột bánh luôn mềm ngon. Nếu cô bác anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ
thì rất dễ dàng thành công với món bánh này. Phần bột bánh thì mềm ngon để nguội không bị cứng, phần nhân thì đậm đà. Với cách tạo hình bánh trung thu độc đáo sẽ mang tới cho cô bác anh chị và các bạn một hương vị mới cho mùa trung thu năm nay. Bánh dùng không cũng rất là ngon, hoặc kèm thêm một xíu nước mắm. Công thức nước mắm bánh cuốn Hana chia sẻ phía dưới. Cách pha bột này Hana học được từ chị Tina. Cảm ơn chị rất nhiều. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.